sông Mau Lạc Hồng 4.000 năm, dòng máu đỏ tươi chảy trong tim mình. Nổi dòng Lạc Hồng, dòng dòng tiên nguyên ôm bao đời đất mẹ. Nhịp trong hào hùng mãi còn vang, bao lớp người đi ra nơi biên thùy. Hình bóng mẹ già đứng đợi con, tạc vào xứ sai hào hùng. Việt Nam ơi, yêu mến ngàn đời, yêu lý che xanh có con sông chảy quanh. Nào ta hát khúc hát Lạc Hồng, làm muôn cánh chim bay dập biển đông. Việt Nam ơi, hãy nắm chặt tay, tiến bước đi lên viết thêm trang sử vàng. Nào ta hát khúc hát Việt Nam, con cháu dòng tiên, con cháu Lạc Hồng, tự hào hai tiếng Việt Nam. Hát rất thuyết phục, bạn lôi tôi vào cái bài hát. Bởi vì hát bài hùng ca đó, nó phải có một cái không khí để mà hát hùng ca, chứ không phải là trong một cái không khí giải trí như thế này. Nhưng mà bạn đã làm được cái điều đó, bạn đã hát giống Đan Trường, bạn khơi dậy một cái gì đó nó rất là cháy bỏng trong trái tim chúng tôi. Chúc mừng bạn một lần nữa với lượt bình chọn 113 lượt.